Quyển 7, Thừa Nhàn, phần 3. Đời nay phải nói việc nay, tới đâu hay đó thương thay đời này. Ai ai cũng muốn làm thầy, ngặt tôi làm tớ, ăn mày không cơm. Phải dùng gánh nước gánh thơm, không ai hỏi tới, để đơm cúng trời. Của nhà chẳng sợ lỗ lời, để đem cúng Phật, cúng trời độ thân. Ra lời phân trước làm ân, sợ e mắc oán khổ thân ai màng. Độ trước khắp hết xóm làng, còn mang tiếng oán hại tàn gian sang. 10 người giữ, 9 người ngang, nghĩ mình nghĩ, lo toan phận mình. Khẩn nguyện phép Phật thiên đình, chừng nào sắc lĩnh cho mình sẽ hay. Bây giờ như thể gốc cây, làm thơ để đó, sao hay việc đời. Dạ đà khó biết Phật trời, dạ suy trong ruột biết đời thạnh suy. Làm người nào có dễ chi, biết ăn, biết uống, biết đi nên người. Biết ăn, biết nói, biết cười, biết nhân, biết đạo, biết người Phật ma. Biết đường tà chánh nghiệm ra, biết đường tử khứ, diêm la thiên đình. Biết phước, biết tội trong mình, biết phân quấy phải, biết tình người ta. Biết đường gian dảo rằng ma, biết đường ngay thẳng, diêm la nhẹ hành. Người biết các việc đành rành, thời người tích đặng, việc lành an thân. Người nào lòng chẳng biết phân, thời mấy người ấy khổ thân âm tình. Muốn lành, thời xét phận mình, muốn giữ lọng ngữ, lọng tình tranh đua. Bất tùng ngôn thiện hơn thua, thân tôi như thể con cua gãy càng. Người trung tôi tưởng như vàng, dọc ngang thấy đó trăm ngàn không ưa. Xét nay chẳng khác hồi xưa, mới thời cung kính cũ đưa xuống sàn. Vô duyên sĩ khó lỡ đàn, hiển gian là kẻ giàu ngàn giàu muôn. Đêm nằm nước mắt chảy tuôn, trăng sầu ngàn thảm tròn vuông lỡ bề. Cho nên nước mắt dầm về, bây giờ lỡ cậu, lỡ hề cô thân. Cây héo dạ dốc vô phân, nào hay đức nghĩa đoạn nhân giữa đàn. Chỉ tơ rối rắm xóm làng, cho nên ra dấu giỏi bàn mới khi. Thiệt là nhiều kẻ bất tri, thấy bề đạo Phật giận suy hại rầy. Chòm ông lũ kiến nhiều bầy, khổ trầm sự thảm dài ngày nhân dân. Phật đọa Phật biết nghĩa nhân, dân đọa dân chẳng tỏ phân chánh tà. Dân đọa sĩ mạ nước nhà, Phật đọa Phật xét thương mà nhân dân. Niên ngoạc nhự thời khó phân, thời thình dị đáo nhân dân khi trời. Chẳng qua giận khiến rã rời, đố ai bẻ nạn chống trời cho lâu. Mất trước sợ mất lòng sao, mất mèo mất chuột mất trâu tỏ tường. Đại điềm xuất hiện can cường, chăng dân một cõi phi thường bất lai. Bây giờ lố mí trong gai, mà người chẳng biết dễ ai biết dùm. Biết thời vạch bụi vạch lùm, không biết làm phước chỉ dùm lại chê. Tới đời mới biết vinh huê, bây giờ còn việc khen chê ly bì. Xúc dung mắt gốc mất chì, ra công lặn lội gỡ thì phải xui. Nhiều người giả dốc làm xui, chài còn mắt gốc chưa xui ra bề. Giả noi canh mục một nghề, nghêu ngao mé biển dựa kề non sông. Chài này dầu gỡ đặng xong, phơi văng trên ngán nước rong ngâm dần. Bình thi đậu phú lần lần, ngâm nga sông dịnh, mẹo dần về non. Mẹ sao mẹ chẳng thương con sao con chẳng héo hon mẹ già. Đời này con dịch mẹ gà, gặp nước con lội, mẹ mà bơ vơ. Ngó đâu bản lãng bơ lơ, không thương không mến, ngẩn ngơ trăm bề. Chẳng lo bên sở bên tề, chẳng lo chúa Bắc đem về chúa Nam. Lo lòng sức sượt gian tham, việc nào có lợi dạ cam cho nhiều. Chẳng lo nặng tội buổi chiều, chẳng lo đặng phước mai nhiều hơn nay. Nợ đời mai trả mốt dây, trả đi dây lại,
cái thay rã rời. Chẳng lo nay đổi mai dời, người lo việc chắc ở đời khổ thân. Chuối mít xóc nít không phân, kiến bò bốn phía khổ thân hoài hoài. Biết độ biết lượng vắng dài, hao tài tốn của chẳng nài bao nhiêu. Chẳng phải tiền bạc để thiêu, việc nào làm phải bao nhiêu chẳng nài. Làm ra có của hành hài, việc nào chẳng phải lâu dài chẳng cho. Có của mà giữ bo bo, tới cơn bát loạn nằm co kêu trời. Phải dụng tiện tặng trọn đời, ăn chơi ở lỡ hết thời không no. Cơm cá coi như bụi tro, lúa gạo hủy hoại không lo hậu bần. Nói xa rồi phải nói gần, nói cho bá tánh cõi trần nghiệm suy. Đừng chê trời Phật bất tri, oán thì báo oán, bất suy nhãn tiền. Anh em nghĩ lại đừng phiền, việc dữ cũng thấy, việc hiền cũng hay. Ngồi buồn luận việc khó thay, tôi dơ tôi biết người hay sạch người. Nên tôi chẳng dám chê cười, ai dơ ai sạch mặt người với ai. Chữ rằng tử khứ sanh lai, tử lai sanh khứ đố ai tu bằng. Lều tranh kinh sử đã rằng, nhà rách có Phật đạo hằng trồng tre. Chữ đâu nghĩa đó dễ nghe, mỏng tai lẹ miệng trồng tre chậu sành. Bưng lên để xuống sao đành, chưng lên bàn án người lành biết phân. Bỏ lòng yểm cửu nghinh tân, e là giả tớ khó phân lòng thầy. Hỷ nộ ái lạc dạ này, ái ố lòng tớ với thầy cao thâm. Tớ thầy thời dụng chữ tâm, quân thần phụ tử cao thâm chữ tình. Khổ chi thân thể dạng hình, một trăm việc khổ chữ tình mà thôi. Việc trước lấp rồi lòng tôi, việc sau cãi quá thương ôi cho người. Thấy vui bụng chẳng muốn cười, xem sao xét trước thương người không cha. Đặng lòng Phật mít lòng ma, ruột mà chẳng phải ngoài da đem vào. Chớ ham ăn nói ồn ào, người mà chẳng phải Phật nào độ cho. Độ người Tây Điện Âu lo, Phật nào lại độ ăn ngo làm giàu. Khiến nên ủ mặt giàu giàu, thương người trung hiếu dạ sầu như đây. Lòng người khiến việc chẳng ngay, sợ e khó nổi theo dây cái lòng. Xuất tình giác đắc bao đồng, nào ai ép đặng cái lòng người ôi. Thấy đời mệt đổ mồ hôi, sợ e sao kẻ không thôi gian tà. Lá lây con quỷ hại nhà, rơi thơ mạo tấu án tòa sát ngô. Đem lòng sát tuyệt nam mô, cảm thương cho kẻ gia tô khuấy đời. Muốn cho cơ nghiệp rã rời, còn ai mà vậy Phật trời chứng tri. Phật ngồi dương thế từ bi, thấy đời yêu quỷ muốn đi về trời. Ở đời mang tiếng nặng lời, cõi ma Phật ở, con trời đắng cay. Nhiều lời nói vậy bỏ ngay, người ngay phải đắng, phải cay trong lòng. Lại đây bánh tráng bánh phồng, lửa than sáng rực đỡ lòng trà phe. Nhai giòn cái miệng tai nghe, ngọt cho biết ngọt, lạc the thì đừng. Nước trong đóng ván ớt gừng, thương ngô chí quyết, nói chừng hại ngô. Thương ngô hai chữ nam mô, niệm thêm Đức Chúa, gia tô mặt người. Mấy khi mà đặng vàng mười, kiếm quanh kiếm quất, ngọc người giấu đây. Đột phàm khó nói việc ngay, nương đời tùng vậy, tiếng bay hại mình. Dạy ngay chứng có thiên định, chừng nào Phật khiến thình lình bể ôm. Ghe xuồng có nước thì hôm, dầu chai không có, bể ôm loạn rừng. Tam thinh xuất trước lẫy lừng, rưng rưng lụy thảm, ớt gừng nhân dân. Để cho trời Phật định phân, làm tôi phải trả nghĩa nhân vẹn toàn. Đi đâu lơ láo chàng ràng, đường cũ không lấp, thiếp chàng chẳng đi. Phật gần nhịn đói sầu bi, ma xa gánh của tìm đi mỏi dò. Lã lê tiếng nói đưa đò, có bạc ngồi chiếu chẳng dò tay không.
bến đò rước khách dội trong, luận chi kẻ của người công làm bề. Muốn cho quốc trị gia tề, tìm người trung chánh lập bề quốc gia. Khôn thời trong bụng khôn ra, khó khiến một nỗi ngoài da khôn vào. Lưỡi không xương nói lẽ nào, hoặc khôn hoặc dại, hỗn hào ngọt ngon. Hai bề chữ mực chữ son, chữ mực làm tớ, chữ son làm thầy. Trước tớ sau mới làm thầy, gian nan chữ mực giấu thầy chữ son. Làm sao thấy đặng mặt con, còn trong bụng mẹ trắng son mặt nào. Tôi nghi thế sự như tàu, chừng nào Phật đẻ mặt nào cũng nên. Biết là còn nhớ hay quên, đẻ rồi Phật đặt mấy tên không tường. Có đi cũng có biết đường, Tây phương Phật lập diễn trường cũng lâu. Từ năm Kỷ Dậu mất trâu, tới nay nhìn đặng gẫm lâu con bò. Lưng trâu còn đậu con cò, con cọp léo luống lần dò kiếm ăn. Việc nào một việc siêng năng, như cây có gốc thiệt căng lâu dài. Than ôi một tấm tình hoài, trời cao dội dội, dặm dài dơi dơi. Đất dày ở chẳng an nơi, rừng già trối kẻ thảnh thơi reo cười. Non xanh vắng vẻ tiếng người, vẫn nghe bạch dượng reo cười chỉnh ghê. Trải xem dấu thỏ đường dê, tàu bè chi lụy mê mê bộ hành. Con đâu mà giả không đành, nào ai có ép việc lành hằng chê. Đời này không bạc rằng quê, Phật trời xét thế khen chê cái lòng. Huynh đệ thủ túc đạo đồng, phu thê y phục hai lòng bất minh. Phu sướng phụ tùy chữ trinh, phu thê thủ túc chánh minh chữ tình. Phu thê huynh đệ lưỡng hình, ngày sau đem lại nhất tình kết tâm. Ngày sau nhân bất loạn dâm, người nào nghịch tánh binh âm vật rồi. Phật cho tâm tánh định hồi, mang di mọi rợ tiêu rồi sạch trơn. Tiên sanh tiền hải hậu sơn, tiền tần hậu hớn mang ơn cũng nhiều. Tần xưa dạ thể ngư tiều, hạ nguyên sanh thế gian nhiều tùng nam. Bây giờ nhiều kẻ tánh tham, nước nào hiệp giới nước nam tham kỳ. Sanh tâm khôn quỷ ai bì, ngược xuôi thừa thiếu nương tùy một khuôn. Nói câu khoe giỏi luôn luôn, tụi mình rằng giỏi lụy tuôn tụi mình. Nghĩ thôi thầm ức tâm tình, nước nào ở đậu hiếp mình gọi ngoan. Thủy chung có việc chẳng an, làm người sao chẳng lo toan việc nào. Toàn mưu tứ sắc bài cào, làm cho tận mạng sạch bào thì thôi. Biết gì việc Chúa việc tôi, vui say một thuở rồi thôi cũng đành. Biết đâu việc giữ việc lành, không khó chờ của để dành mà ăn. Chẳng phiền thẹn nước thẹn trăng, thẹn người dương thế, thẹn ăn cơm trời. Cho biết hổ thẹn ở đời, thẹn mình rách rưới, thẹn lời chẳng ngay. Ở phải ít kẻ khen hay, ở quấy chúng mắng, khoanh tai mà dòm. Quấy phải lộn xộn giặt trồm, bất như học hữu, phải dòm phải coi. Khó dễ tự ý xét soi, hung chi chúng đánh, chúng thoi bầm mình. Tức ôi là tức cho tình, ngọt ngon tiếng nói, thác hình không hay. Sổ lòng biết sức chim bay, chừng nào té nặng mới hay đau mình. Bấy lâu lộng ngữ nan tình, đua tranh việc quấy gọi mình rằng ngoan. Ý mình ăn nói dọc ngang, người nghèo giữ đạo thở than không dò. Mấy khi tiên trưởng tầm trò, hỏa thi đối phú giả đò ngõ ngơ. Của tiền bối rối như tơ, tiền tài ám nhãn ngẩn ngơ mối sầu. Mau mau trống dục nam lầu, của ai trả nấy hết sầu hết lo. Lơ thơ mặc kẻ đói no, đó đăng rách hết mặc lo làm giàu. Qua cầu than thở cùng cầu, cầu cao mấy nhịp dạ sầu mấy nơi. Cầu đây đây lại mệt hơi, không cầu đây đặng thảnh thơi nhẹ nhàng. Lửa muôn nước cũng cả ngàn,
ai mà chữa đặng lập tràng mang ơn. Bề nào hội thí thất sơn, biết rằng quân tử tiểu nhân vuông tròn. Hội này đàn điếm chiều lọn, còn mong giật của hao mòn con ngươi. Hoa tàn bao nở tốt tươi, hay phải ủ dột sao ngươi chẳng ngờ. Nhện răng trước mặt sờ sờ, e khi vướng mắt mật mờ khó xem. Thấy người gánh nước ướt mem, dầu mà nói phải anh em chẳng dùng. Bây giờ chê kẻ tầm khùng, chánh lòng bỉnh chánh, anh hùng có khi. Tre tàn măng mọc đường đi, ngồi buồn nghĩ việc, bất tri tức cười. Dí dầu vàng chín vàng mười, vàng tới đất người, vàng cũng như xu. Biết thời biết sức quế vu, không thời vàng cũng như xu ten đồng. Khác nhau có một cái lòng, vàng xu sắc thiết, bạc đồng riêng căn. Tuy là ăn nói lăng xăng, giúp lời giúp đũa khó ăn cơm người. Bạc bảy dám sánh vàng mười, bần nhân dám sánh con người phú gia. Lời nói gạo quỷ tiền ma, e khi bần tiện phú gia lỡ làng. Phù dung sớm nở tối tàn, khác nào bông bí lấp đàn củ co. Khen người khi dễ chẳng lo, của cho giúp hội chẳng no đỡ lòng. Của nay lai láng tràn đồng, e khi đói lạnh sốt lòng không căng. Bây giờ ỷ kẻ có ăn, gặp cơn đói rách lăng xăng không quần. Nói đi nói lại cầm chừng, nhắc lui nhắc tới cho nhuần lời rao. Gặp cơn lao khổ khổ lao, hay dày niệm Phật ước ao việc lành. Lên non hái trái lửa nhành, e khi rụng cội lìa nhành mạng vong. Làm người có tổ có tông, có thân có thích cho đông cậy nhờ. Đỡ cơn giữa biển xa bờ, trơ trơ một kẻ dại khờ không ai. Kiếm người đỡ thuở chiều mai, cửa sau biết họa lánh tai xa mình. Sanh tử bất ly là tình, hoạn nạn tương cứu biết mình là trung. Gió dây cây cả nhánh rung, cậy người đắp đất cội thung lên chồi. Dương hương cứu phụ một hồi, nhang hồi đoản mạng hết rồi công danh. Nhà tùy nguân bá khôn lanh, khi trời trời giết bia danh lại rầy. Vô địch tài giỏi ai tài, tử nhi vô hối thác rầy không căng. Thẹn người hổ nước hổ trăng, trào nào đa nịnh lăng xăng đảo quyền. Cú kêu miệng cú miễn tiền, thịt sôi bất thực giả phiền bất trung. Nước nghèo dân loạn giả hung, nhà nghèo con vợ tứ tung ngũ hoành. Ít ai giữ giả lời lành, khua môi múa mỏ tranh giành khôn ngoan. Thánh tri để việc tam can, trong trời ba mối dị đoan quỷ tà. Ngày sau dốt nát thiệt thà, hay hơn văn võ quỷ tà đời nay. Đời an biết dạy biết ngay, biết thưa biết giả phép hay kỉnh nhường. Đời nay giả bạo tâm cường, nói thưa lỗ miệng đưa đường chê sao. Lão lai tài tận khó âu, trẻ khôn già dại biết đâu đời này. Toàn mưu giết thác có ngày, 70 chớ gọi việc rài lành thân. Tiếng nào để tiếng cát lân, phần nào mà để tỏ phân diệt đời. Tu thời tu Phật tu trời, đừng tu ma quỷ rã rời người tu. Thiên đình cho ấn mấy thu, quy y thế độ công phu giáo truyền. Đừng khi trời Phật lòng hiền, mạo tờ ấn sắc nhãn tiền vong ngôn. Chẳng kiêng đại đức càng khôn, thân trần như thác chưa chôn để gì. Gia phấn chẳng dụng mới kỳ, dụng chi gia hổ môi chì gọi sang. Dí rồi mặc kẻ lo toan, giác cho thế thế cư an ưu bần. Gia ác gia phú gia bần, tam gia đồng đẳng Phật cần gia lương. Nát gan nát ruột như tương, thấy đời mặn lạc ghét thương không chừng. Khi ghét tiêu tỏi ớt gừng,
khi thương chuối bánh nửa chừng chanh me, giúp thêm tu hú gai tre, trao lời hàng xóm, đừng nghe lời khùng. Biết đâu khôn quỷ thời dùng, nào ai có ép tầm khùng nói dơ. Người dâu vào kén ra tơ, lộn đi lộn lại, ngẩn ngơ ông tầm. Biết sao đối dấu cho nhầm, nhọc mà giấu mất khó cầm nước Nam. Trước đèn trổ mối từ tâm, còn lo kế hậu nước Nam mối nào. Phật Đà về trước bên tàu, làm thơ gửi lại tâm bào nước Nam. Bụng nào vong tứ phản tam, trừng hai mất động xác Nam tiêu điều. Dễ hay thương ít ghét nhiều, thương nhiều ghét ít để nhiều lời thương. Đa hờn nói việc vong cương, mặc tình thương ghét, ghét thương không cần. Hai vai có thánh có thần, người ngay mắc cạn cõi trần quảng bao. Mãn đời chưa biết làm sao, huống chi thơ ấu xưng tao kêu mày. Tuổi trăm chưa trọn làm thầy, đầu hai loại tóc ăn mày làm tôi. Xét đời nhiều việc châu ôi, làm giữ thác nắm tai vôi mà về. Cho nên ba cõi phân lìa, ngôi ai nấy xử, giỏi về thượng thiên. E người kinh sử truân chuyên, mà người chẳng biết thánh tiên chỗ nào. Như tầm vô kén nằm vào, bướm xanh sâu nhỏ chỗ nào phi ân. Chớ đừng yểm cựu nghinh tân, yểm tân nghinh cựu, e thân bất thuần. Xét sao ăn ở có chừng, xuất ngôn vô độ lẫy lừng tâm can. Mắt nhìn nhiều nỗi tham gian, phừng phừng như thể lửa than đốt lòng. Mặc ai tưởng đạo bao đồng, lòng tôi thủ chánh một lòng mà thôi. Nào hay nước chảy huê trôi, nào hay thân bạc như vôi làm dày. Chí tâm đèn sắc bấy chày, nào hay lỡ hội thân này trơ trơ. Bây giờ nhớ lại quần tơ, lấy ra mà gỡ mối tơ rút nùi. Ai dơ thì nấy lau chùi, tôi dơ tơ tóc rút nùi mặt tôi. Tôi nói chẳng nghe thì thôi, thân ai nấy độ, nào tôi nói gì. Mình tôi điên lạ điên kỳ, nhà thương để giấu biên thùy biết đâu. Bà Phước ra giấu cao sâu, hai bên đối đáp để sao coi đời. Ai giỏi cầu Phật cầu trời, cầu cho đặng thánh ra đời hiển linh. Một hai trăm dấu quảng tinh, trong chùa nhiều dấu tinh minh quảng đường. Bá gia kiến diện bất tường, Phật trời dụng phép dị thường thâm mưu. Phật trời diệu phép năng ưu, ngồi buồn lưu lụy, lụy lưu tràn trề. Thuở xưa trào cũng bất tề, Phật trời cho tướng ra bề phò ban. Trào nay thậm ngặt gian nan, Phật trời chưa giúp phò an hớn trào. Ruột gan biết để chỗ nào, Phật trời giúp sức anh hào rạng danh. Để dày người gọi hôi tanh, làm sao rạng tiếng thơm danh Phật trời. Phật cho nói việc cạn lời, tôi nào có biết việc đời làm sao. Phật trời cha mẹ ngôi cao, trung thần mắt đọa biết sao than phiền. Đâu đâu chẳng thấy người hiền, đẩy đưa lỗ miệng Phật phiền thế gian. Khát nước lòng cũng chẳng an, đói cơm chẳng dễ, khóc than dầm về. Lộng tâm tham của nhiều bề, đường tên mũi đạn thác về tay không. Tội hành địa ngục thời đông, đường Tây phương Phật sao không ân cần. Sanh vi tướng, tử vi thần, quả lai báo quả cõi trần tồn vong. Dạ cầu nguyện giái thần nông, thay đời ngày độ đạo long đời đời. An vui hớn hở thịnh thời, nơi nơi thông thả đời đời ấm no. Khẩn nguyện trời Phật thương cho, làm người sao chẳng toan lo lâu dài. Cơn loạn thân khổ hành hài, tưởng cho Chúa rạng chi này thân ôi. Thấy đời đen bạc than ôi, mặt
ai thương vậy ghét tôi không màng, sợ trời Phật chẳng ngó ngàng, sợ quanh sợ quốc sợ đàn lụy tung. Biết sợ mới đặng tròn vuông, bằng không biết sợ như truông tới trời. Sợ lỗi là sợ ở đời, diệt phải là diệt trải đời thế gian. Ai hay Phật đọa chùa nan, Phật trời ở cõi Tây Phan không ngờ. Phật không ép kẻ phụng thờ, mà đầy đọa Phật dạy khờ dương gian. Tu nhiều tu phải lo toan, Phật ngồi dãy dọc dãy ngang hỡi còn. Phước sâu như biển nổi cồn, đời này hao hớt ai còn thung dung. Quả này nghĩ lại quả chung, có phần phước hậu thung dung người hiền. Phước riêng tôi rẻ chớ phiền, quả đời chung quả giữ hiền hai căn. Từ từ lỗ miệng có ngăn, ai mà không nói không ăn dễ gì. Mình tôi ăn ở dị kỳ, ai ghét không ghét, chê thì không chê. Xem đời nhiều việc chỉnh ghê, người khôn mắt thấy, mắt quê như mờ. Tai nghe lời nói phỉnh phờ, thò tai vô lờ, mắc kẹt cái hom. Lũng chài mất cá làm om, lòng tông lọt lưới, khó gom, khó mò. Vô duyên con ở bến đò, bộ hiền lui tới, ngắt ngò ngó ngơ. Ai dè đông lộ đường dơ, hại người trung liệt, bơ vơ giữa dời. Nên hư người hỏi Phật trời, phần ai tội phước, đừng lời hỏi tôi. Kẻ phải người quấy thương ôi, hai đường lành dữ, nghĩ thôi tại mình. Nói cùng việc thế bất bình, cớ sao người lại nghi tình chẳng lo. Ức mẹo sắp tới chẳng no, canh thân thị chánh nhân do vấn thùy. Nói trước người lại bất tùy, nhân tranh ngôn ngữ vấn thùy nhi ngôn. Nực cười tôi dạy người khôn, biết chi mà nói một môn tầm khùng. Việc không nói có chẳng dùng, tới đâu hay đó tầm khùng làm thinh. Có rồi người cũng chưa tin, chừng nào thấy việc đao binh mới tường. Nói ngọt khác thể như đường, người liều của thí cúng dường ác tăng. Như tôi lòng có tham ăn, kiếm trời diệt thứ búa trăng một dừng. Ngó đâu thấy những ớt gừng, trước đèn xem chuyện nửa mừng nửa lo. Khói tàn phất gió bay tro, làm người trí võng phải lo hội này. Mất bảy còn sáu để bày, nói theo đường cũ giấu thầy di ngôn. Mất sáu còn bảy thế khôn, mất bảy còn sáu một môn phá rừng. Hoán tẩy bàn hậu để gừng, dẫu y như ý tu rừng tranh đua. Đem lời cay đắng chát chua, nam mô thì bán hơn thua mua vào. Ngược xuôi khôn quỷ hỗn hào, từ bi tưởng Phật người nào cũng không. Thoàng câu dời bến đợi trong, ngư tiều canh mục hóa long có ngày. Con vua mà lấy ăn mày, căn duyên trời định hội này phải cam. Tu nhân tu nghĩa đừng tham, tu trung tu hiếu phải đem vào lòng. Để coi cọp nọ hóa rồng, sấu nằm đáy biển ngựa hồng lên mây. Mục liên đây lại một cây, nhan hồi bất hạnh xuất nay thần đồng. Nào hay rắn nọ lộn rồng, rồng thời lộn rắn có chồng hay không. Cha già luống những đợi trong, chừng nào gặp hội không trong năm này. Thuấn xuân trâu chẳng đi cày, trời nghiêu lập lại ăn mày thành tiên. Mãn đầy căn bệnh mới yên, chăn dân một cõi thời khuyên nước nhà. Khuyên trong bá tánh trẻ già, Phật xa Tây Tự, ma mà gần đây. Chớ lo đốn gốc, bứng cây,
dây này khác thể như dây chuỗi rầy, trước mưu đạo nghĩa của Thầy, để cho Phật định hội này phải lo. Bần tăng sải khó ăn no, học đòi lan thị hết lo hội này. Cảm thương bá tánh khó rầy, tràng an diễn thí ăn mày nhà thương. Ải quan giả dại biên cương, giấu thời để giấu oan ương vái trời. Thương cho bá tánh nhiều lời, hội này tân cựu trả rời hiệp tan. Thiên cơ lộ mấy dị đoan, họa trời gửi lại phiên ban ngày rầy. Khác như nhạn nọ lạc bày, mai chiều cũng đặng một ngày thọ an. Cực lòng chớ thở đừng than, nên hư có lúc hiển gian có thời. Huỳnh hôn tối đất sáng trời, xác phàm cũng đặng đổi dời thượng thiên. Ép gan xử dạ đừng nghiêng, giạc siêu sửa giạc chưa yên nỗi phiền. Hai mai hợp lại một tiền, người trong Trung Quốc hay miền càng khôn. Chân kinh bạch chỉ thế tôn, chí tâm mài sắc nhất ngôn tu trì. Kỳ hương tiếng để biên thùy, càng nhân hai tỉnh dị kỳ cười chê. Võ Hoàng đầy kẻ chăn dê, Triệu Dương mắc đọa khuyển kê tại trời. Giang sang nay đổi mai dời, sóng sao vì gió sáng trời nhờ trăng. Ngàn trùng nước yếu lăn xăng, màng màng đóng dáng không ăn cơm trời. Đền Nam sơn thủy sáng ngời, nam thanh nữ tú một lời tu thân. Tỏ đèn nghĩa dạy nhân phân, gào thưa lưới bủa phi ân bất tùng. Tích cốc mới rõ anh hùng, phòng cơ cho kẻ phục tùng trí tri. Đời nào có thạnh có suy, phàm trần nhiều kẻ khinh khi Phật trời. Tam quan mở cửa sáng ngời, dấu non để đó nhờ trời năm sau. Chừng nào hết thấy con trâu, môi son má phấn đâu đâu xem tường. Tới đây mới gặp mối tường, sang ba dục bảy mới tường ấu nhi. Sông ngang sông dọc một khi, ngã tư chợ quán bất tri minh tình. Khôn thời chơi quán ngũ đình, dạy thời vào chốn minh tình nghe kinh. Họa lai phước chí tâm linh, mặt hồng đổi lại đao binh giấy loạn. Tới đây thôi mới nửa đàn, tràng an diễn thí nhất tràng an ninh. Khó thời niệm Phật trừ kinh, dễ thời chấp ấn đao binh hàng đầu. Một sông biết bắt mấy cầu, kẻ qua đông lộ người hầu tây phương. Giữa dòng có núi trung ương, nam thiên mở cửa khó thương bạo tàn. Mương khai có núi ngăn đàn, sông sâu lộ cái hai làng hiệp chung. Nỗi này phân rẽ cội thung, giận nghèo phải chịu tiên cung hiệp hòa. Nam mô hai chữ Di Đà, Bồ Đề chuỗi hột Phật Mà La Ma. Thuở xưa đại thánh ngài ra, tam thiên đồ đệ xét ra không trò. Mưu sâu kế hiểm chẳng dò, lộng khơi trong dạ tam đò đưa sông. Hạ nguồn nay đã hết trong, tại nơi thất thập văn công chê đời. Đa ngôn đa ngữ loạn lời, đa kinh đa sử ở đời loạn tâm. Phật Dương tưởng đạo 15, tam nguồn tứ quý minh tâm dặn dò. Tích chi đồng bạc con cò, vàng mười thấy đó giả giờ ngó ngơ. Hội này tôi chúa bơ vơ, chim không cây đậu ngẩn ngơ mối sầu. Vì ai giả đức nam lầu, lòng đây chí dốc bắt cầu qua tay. Chợ voi thưa thớt ngày nay, chiều mai cũng đặng một giây phố lầu. Để coi giả đó không cầu, sông không nước uống lòng sầu khát khô. Hay chi hai chữ Nam Mô,
nhà giàu nhiều của ta vua mới tài. Ý tình để tiếng lâu dài, gẫm trong tiền của có tài phép chi. Làm người lấy đó mà suy, nhiều tiền, nhiều bạc, ngu si thêm nhiều. Chẳng biết việc cực sáng chiều, chẳng lo thân khổ, lo nhiều lời hơn. Lo việc bạc nghĩa phi ơn, thâu đa xuất thiểu tình hơn một mình. Ít ai xét lẻ ân tình, thương người đói khó, nghĩ mình no đây. Ít ai xét việc dạy ngay, thương người cực khổ, mình đây sướng rồi. Ít ai sợ thác luân hồi, sống trên dương thế, ỷ ngồi trên cao. Người nói thác mất hay sao? Tôi e diêm chúa đề lao chen người. Nặng tội xa cửa thứ 10, nói ra đủ lẽ cho người đặng hay. Tới cửa 12 phân thay, nhồi da xáo thịt, quần nay thú cầm. E cho mắt bịt người lầm, đừng e diệt tội thú cầm nhẹ do. Mèo nọ no lại nằm co, mèo nằm trình chuột còn lo đói lòng. Chuột lang nó chạy ra đồng, trâu ai thả đó mít lòng không lo. Phải đem tiền bạc dằn kho, trước quan thầy kiện lại lo chuyện này. Trước tang tớ để cho thầy, thầy đưa cho tớ việc này phải phân. Việc Phật chẳng phải việc dân, dân là dân Phật phải cân cho đồng. Việc phân Phật chẳng dị lòng, tội ai nấy chịu dự phòng tội thân. Phật trời thì phải cầm cân, không lui không giác mà dân trách phiền. Tiền hậu hữu chánh giao truyền, một nhà con giữ, con hiền giết nhau. Phật trời người chẳng thấy đâu, hai mèo, hai cọp, hai trâu ngày ngà. Hai rắn chia ở hai nhà, hai rồng tranh đấu, giỡn mà trái châu. Việc đâu phải nói việc đâu, mới là mới nói cũng lâu bấy chày. Bấy lâu nhiều tớ một thầy, bây giờ một tớ nhiều thầy quá kinh. Trước linh sao cũng có linh, lẽ nào Phật để u minh dậy hoài. Trước tài sao cũng có tài, lẽ nào Phật để dạy hoài không khôn. Cố thiệt nặng xử đa ngôn, xử tà xử chánh, xử ngôn xử cuồng. Tâm dục hỉ nộ sầu buồn, ái lạc ái ố dục cuồng tham gian. Dục ma dục quỷ đa nan, dục đắc minh thiện bình an trẻ già. Dục đắc tâm Phật thiệt thà, dục lòng hung dữ thiệt thà lòng ma. Nhật trình kháng quá gần xa, xem trong Nam Việt nước ta thạnh thời. Đêm nằm niệm Phật giái trời, cầu cho trăm họ tùng đời thánh tiên. Bây giờ tới giận hòa phiên, hiệp tình nhị quốc mới yên nước nhà. Mãn lo hiếu đạo cần cà, phúc đâu giận chí tấn hòa thới hưng. Nhìn xem phong cảnh rưng rưng, thấy tà ma quỷ đều xưng anh hùng. Một mình luống những nằm mùng, phúc đâu trận gió đùng đùng ra quai. Làm người sao khỏi ba tai, hết cơn bị cực thới lai mới tường. Tuy không chinh chiến can cường, vọng cầu quốc thái minh đường khương ninh. Bất dụng xuất động giao chinh, cầu hòa Phật giúp khẩu binh trợ tài. Cầu cho bá tánh lâu dài, xuất chinh vô pháp vô tài hao binh. Thác nhất nhân sự bất minh, tội đa thậm tội chiến chinh hại người. Phép màu đánh giặc vui cười, đánh giặc mà khóc hại người tội đa. Cầu trời khẩn Phật độ ta, giặc tà giặc quỷ giặc ma thời đừng. Đời này nhiều việc ớt gừng, sát nhân hại vật thì đừng mới nên. Đừng lòng sanh sự phao tên sát hại nghĩ nên việc gì. Tích thiện hưởng đức hương kỳ, tích tên tích pháo sự thì tích
hung. Thiện tâm tích đức tích trung, ác tâm tích bạo tích hung lo hoài. Nhẫn nhẫn mới đặng lâu dài, hung hăng tà nịnh phước tài có đâu. Phật cho kim bút đề câu, giáo người thiện nghiệp đâu đâu hãng tường. Mặc ai rước khách đưa đường, Phật trời dạ thẳng thường thường không sai. Ai ở quấy phải mặc ai, gắn lòng tới lúc chiều mai coi đời. Giáp Tý hội Phật hội trời, qua năm kỷ tỵ lập đời thanh nghiêm. Mãn cổ lập lại đời kim, mãn kim lập cổ thanh nghiêm đời đời. Thập bát quốc hội Phật trời, bất dạ bất nhật một đời minh linh. Xuất tình ở ngoài quảng thinh, đằng dân giá võ tinh minh quảng đường. Giáp Tý hiệu một thái bường, kỷ niên lập hậu thượng đường mấy năm. Thứ nhất tồn dĩ cơ thâm, thứ ba giáo thế, thứ năm ra đời. Thứ sáu hòa hiệp nước trời, khuyên người chữ dạ, nghe lời thảo ngai. Ngày sau không có ăn chay, chữ lòng cho chặt, thảo ngai thọ trường. Ai còn dạ bảo tâm cường, lập đời thanh tịnh bất tường xử tiêu. Độc trùng ác thú phi diêu, nhân trần thậm tội xử tiêu quỷ tà. Uống phù như con một nhà, tiền khi thánh đạo bất hòa bá gia. Hậu lai đức thánh ngài ra, độ phù giáo đạo tiêu ma tiêu tà. Nghêu ngao sơn thủy rừng già, lòng ngay làm thánh, lòng tà xử tiêu. Trước noi đất thuấn trời nghiêu, hậu quần cõi thọ tiêu diêu trung thần. Quy lai trời Phật thánh thần, lọc lừa chí để phế trần thánh tâm. Tiền đường lập đế phế âm, hậu lai phế thế phế thâm trung trần. Tây phương cõi thọ hưởng phần, ai ai gắn chí cõi trần khá tu. Phải cần biển thánh rừng nhu, đặng mà chiếm bản trung thu danh đề. Trào xưa có cậu có hề, trào nay có cậu không hề tớ tôi. Xem đời chắc lưỡi than ôi, hữu sư vô đệ thương thôi hậu đời. Đờn bà Phật dạy nghe lời, đờn ông nhiều kẻ cãi trời loạn tâm. Trở dương giận khí phi âm, trở âm giận khí minh tâm dối lòng. Âm dương giận khí hiệp đồng, quang minh tương hội một lòng an khương. Giận khí quy trụ phế thương, chừng nào mạc trụ an khương nước nhà. Giận khí từ trẻ tới già, quang minh chánh lý nước nhà loạn dâm. Vô cùng kế hiểm mưu thâm, dụng đường giận khí loạn dâm minh tình. Ngọc hoàng chiếu số trào đình, Phật trời khiến loạn minh tình khó phân. Giận khí kẻ nghĩa người nhân, những đường vô loại khổ thân lại gần. Diệt Phật tiêu xuất ba lần, khuyên người nam nữ tưởng thần nhập tâm. Đời này như đất tồn lâm, đuốc soi hang tối cơ thâm ít người. Ngưỡng than trời Phật chính người, một mai tôi thác thương người mồ côi. Bao giờ cho hiệp Chúa tôi, cho tôi thấy Chúa trời ôi là trời. Phụng loan sánh phận theo thời, hoa tàn tiết ngọt nương đời từ bi. Giận khí thiên địa tu tri, quang minh linh tánh tham chi tục đời. Trái lý khó biết Phật trời, phép nhiều việc lạ trái đời nan tri. Việc trước Phật hành ngu si, tai nghe mắt thấy cung ly thảm sầu. Một thầy chỉ bảo đạo màu, lòng nghe vắng vẻ từ đầu chí đuôi. Bao giờ cho gặp nước xuôi, thấy đường nước ngược không nguôi trong lòng. Sóng sao đất lỡ chập chồng, tai nghe thuở trước động lòng thuở sau. Bây giờ căn bệnh còn đau, nghĩ hồi thuở trước lo sao thảm phiền. Loạn dâm quần thú như tiền, dám khuyên bá tánh lòng hiền phân căng.
ngồi buồn dọc nước dẫn trăng, nhất thinh rửa sạch phân căn riêng mùng, phân cho dân chúng tương phùng, kết chuyên nam nữ phục tùng phu thê, phân căn cho kẻ kiển quê, bạc tiền của Phật, phu thê hưởng phần. Lương duyên rồng phụng châu trần, nữ nhân hữu phước dựa phần quân sư. Dạy đều các quốc phân chư, chia vườn, chia đất, an cư tịnh bình. 26 là tuổi vua mình, thập tứ hưởng thọ, trào đình gia tăng. Một nàng hoàng hậu hiệp căn, tuổi vừa 28 thời trăng hiệp hòa. Phụ mẫu trường thọ nước nhà, nhất phu nhất phụ thiệt thà quy căn. Thiên địa nhật nguyệt trời trăng, quốc dương chánh thức ngoại căn vợ chồng. Trời chiều tri thức tấm lòng, tới mai coi đủ vợ chồng hay không. Biết mà không nói như không, nói ra biết chuyện mênh mông khó bàn. Trước biết xem ý xóm làng, sao dầu tỏ rạng chỉ đàn người đi. Bất kỳ nhân thính nhân khi, khai đường mở ngõ không đi không cầu. Trào nào quan tướng không hầu, trào nay thức mẫu bất cầu như không. Chưa thấy nói chuyện minh mông, việc rồi nhắc lại cũng không hay cùng. Xứ xứ diệt hữu anh hùng, sợ người nói bậy vô cùng đắng cay. Thoạt ăn, thoạt nói khó thai, nói bậy, nói bạ, đắng cay bực mình. Trách thai bắt địa lộng tình, tác thơ kinh sử, bất bình trung can. Đêm nằm nát một lá gan, oán thù nịnh tặc chẳng an trong lòng. Ngày sau thiệt vợ thiệt chồng, căn duyên Phật định tơ hồng xe căng. Bấy lâu trời lại cách trăng, hội này nhật nguyệt hiệp căn vẫn bền. Thiên cơ dựng nghiệp một nền, nhất thinh ngó thấy điện đền vui thay. Xuất tình mật trí người hay, chim đậu không bắt, chim bay theo rình. Khoe khoang chia bấy cái hình, bao nhiêu tâm sự xuất tình còn ghi. Như hòa Phật cũng từ bi, Ngọc Hoàng chiếu số dung chi cho đời. Sông mê phủi sạch trong trời, kiển tiên đem lại người đời vui thay. Đừng chê trời Phật chẳng hay, ngày sau thân thể như cây không trồng. Khát nước thì chạy vô đồng, diễn tiên hai cái rửa lòng nhân dân. Bạc vàng lộn lạo không phân, trong trời nhất sĩ dạy dân rõ ràng. Tháp cao vàng biết tuổi vàng, gặp cơn lửa đỏ màu càng thêm xuê. Anh em đừng cười tôi quê, khỉ mà cởi rắn, con dê cởi rồng. Một khi lộn lạo vợ chồng, thiên đường hiệp nhãn, phụng rồng sánh đôi. Cảnh Phật có chúa có tôi, không sanh, không đẻ, kết đôi sum dày. Chơi tiên tỏ rạng như ngày, không chơi thầm tối hội này u mê. Hội này lập trụ thả dê, trái phần nhân bất mê huê xử đời. Hiệp nhãn mới thuận lòng trời, trái tâm lỗi dạ, phế thời cho huê. Mặc tình thế sự khen chê, tu mà không vợ, tu quê tuyệt vời. Phật sanh thiên hạ trong đời, có nam, có nữ, nối đời quốc dương. Ý giàu như ngựa buông cương, như trâu rút mũi, khó nương ở chuồng. Dạ sao mà dạ không buồn, thiên cơ thất quốc, luôn tuồn bất lương. Ăn ngay ở thẳng Phật thương, người nào bất chánh, bất lương tội nhiều. Hạ quân Phật đã bỏ liều, Phật cho sĩ xuống dạy chiều quần mai. Dạy lành kẻ gái người trai, mặc tình già trẻ nào ai ép lòng. Nghĩ đời càng não càng nồng, càng sao gia đạo càng lòng đắng cay. Nguyện trời không cánh mà bay, chân không đạp đất thoại hay con trời.
Hạ Nguân nay đổi mai dời, Phật cho con trẻ ra đời nối sau. Bấy lâu cá ẩn trong ao, hội lành bao nở trên cao phụ lòng. Hiếu trung khá giữ rặc dòng, vẹn toàn mới đặng đạo đồng bửu dương. Sách đèn công khó di lương, chí tâm đặng quả Phật dương định thần. Chẳng lo hiển thánh hiển thần, dạ lo phú quế cõi trần đọa thân. Phật dụng tích đức tâm ân, Phật trời bất dụng phi ân quế quyền. Lục thất trí độ như tiền, bơ vơ người thế như thuyền lộng khơi. Nài nói như thể nói chơi, khổ thâm khổ hạ, mệt hơi chớ phiền. Ở sau cha mẹ đừng phiền, tử giai kỳ tử, con hiền nở dông. Ngồi buồn trách phận long đông, tưởng hồi tự ái, hóa long đã rồi. Nào hay dương thế còn ngồi, linh đinh sóng dập, gió dồi từ đây. Phụng hoàng đủ cánh rồi bay, chim sâu chưa đủ nằm đây thảm sầu. Quảng bao thân trẻ giải dầu, đội ơn tứ đại lập dầu xót xa. Bao giờ thấy Phật Thích Ca, thấy chùa công phủ gần xa phục tùng. Bấy lâu tưởng thiệt thằng khùng, bây giờ mới biết anh hùng trí tri. Đại hùng đại lực đại bi, thương thân giận bỉ thế suy thảm sầu. Bắt con ô thước đội cầu, qua tay vấn đạo dạ sầu nam bang. Ông phò nhị tổ cư an, đầu tàu vấn đạo nam bang sụt sùi. Thiết ten sắc sét khó chùi, vàng mười củ giỏ ngậm ngùi lòng son. Điểu nằm chót núi thon don, ngư trầm thủy để núi non hao mòn. Thú ngơ bề thú sao còn, người ngơ dạ ngọc hao mòn con ngươi. Cảnh màu một cụm tốt tươi, phiền người niệm Phật súng bươi đạo thầy. Thuở xưa Phật có tỏ bày, ngày sau bổn đạo chê thầy không linh. Ngồi buồn dở sách xem kinh, tu tâm phước chí tâm linh Phật mình. Cơ gia phản trí lộng tình, giết nhau như thể trâu sình cá ương. Rồi đây thấy thảm thấy thương, thấy đường sanh tử quan ương giữa vời. Ai ai tâm chánh giữ lời, diệt tà đừng nhớ, chánh thời đừng quên. Ông mà kêu ổng sao nên, bà mà kêu bà không quên lời tà. Mợ mà kêu mỡ chẳng quà, cậu mà kêu cẩu thiệt là tội đa. Cô mà kêu cổ thiết tha, dì mà kêu dĩ xét ra dối lời. Dượng mà kêu dưỡng khác thời, anh mà kêu ảnh trái lời bất minh. Chị mà kêu chỉ lưỡng thinh, vợ chồng thứ tự bất minh nghịch thời. Trường xuân minh chánh lập đời, chồng anh vi chánh, vợ thời làm em. Tây Dương vợ chị chồng em, nghịch phần nhân vật khó xem minh đời. Ai ai chớ trách Phật trời, minh tâm thuyết lý nhiều lời cao sâu. Trớ trêu đàn khẩy tai trâu, nước sao đầu dịch gẫm lâu nực cười. Nam mô A Di Đà Phật. Hết phần 3.